Bạn đã bao giờ ngước nhìn một tòa nhà cao tầng vừa lên đèn lung linh và tự hỏi: cái cầu tháp khổng lồ hôm qua hôm kia còn chót vót, giờ biến đâu mất rồi? Không lẽ nó biết bay, hay người ta dùng bùa phép cho nó bốc hơi vào không trung trong một nốt nhạc? Thực ra màn thoát xác từ độ cao vài trăm mét của gã khổng lồ này là một cú ảo thuật đầy hack não, cũng là một cuộc chia tay có kịch tính và tốn rất nhiều mồ hôi mà nếu không kể ra, chắc hẳn bạn sẽ không tin con người lại có thể quái chiều đến như vậy. Cứ tưởng tượng như thế này cho dễ hình dung. Nó giống như việc bạn đóng một con thuyền khổng lồ trong một cái chai thủy tinh khổng lồ, nhưng cái cổ chai thì nó lại bé tí xíu. Đến khi con thuyền hoàn thiện, cánh buồm căng gió, gỗ bóng loáng, thì câu hỏi nhức nhối hiện ra là làm sao lôi nó ra ngoài mà không đập vỡ cái chai. Các cầu tháp trên nóc những tòa nhà như Landmark 81 hay những tòa nhà cao tầng khác ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cũng y hệt như vậy. Khi tòa nhà còn là một đống bê tông cốt thép ngổn ngang, cái cẩu là ông vua độc tôn. Nó vươn cánh tay dài ngoằng của mình để nhấc từng tấn sắt, từng khối vữa lên cao. Nhưng khi tòa nhà đã hoàn thành, lắp kính sáng loáng, mái đã lợp xong xuôi, thì đột nhiên ông vua này trở thành một kẻ thừa thãi khổng lồ. Cái oai oăm ở chỗ, đường lên thì có, nhưng đường về thì bị bịt kín. Ở lúc xây thì cẩu tự leo lên theo tòa nhà, nhưng khi xong rồi, sàn mái đã đổ bê tông, thang máy đã lắp xong, không gian xung quanh chật chội. Chúng ta không thể nào vác một cái xe cẩu khổng lồ từ dưới đất mà vươn cao tới vài trăm mét để nhấc nó xuống được. Thế nên giới xây dựng hay đùa nhau gọi đây là bài toán con gà và quả trứng phiên bản kỹ thuật. Nếu không có cẩu thì không xây được nhà, mà xây xong nhà thì không biết nhét cái cẩu đi đâu. Nhưng tất nhiên, con người chúng ta vốn dĩ đã rất quái chiêu, và các kỹ sư đã nghĩ ra cách tháo dỡ mà nếu bạn không tận mắt chứng kiến, bạn sẽ tưởng đó là một màn ảo thuật, chứ không phải là kỹ thuật xây dựng đơn thuần nữa. Mấu chốt của toàn bộ bí mật này nằm ở một nguyên lý cực kỳ đơn giản nhưng lại vận hành vô cùng phức tạp. Cái gì lớn thì tháo nhỏ, cái gì nhỏ thì tháo nhỏ hơn nữa đến khi nó vừa vặn một cái lỗ bé tí hoặc một chiếc thang máy chở hàng. Đây là một chuỗi những hành động nối tiếp nhau, cái này phục vụ cái kia, tạo thành một vòng lặp tháo dỡ đầy tính toán mà chỉ cần một sai sót nhỏ thôi là cả khối sắt hàng trăm tấn đó sẽ biến thành một thảm họa rơi tự do xuống phố phường ở bên dưới. Bây giờ chúng ta hãy cùng bước vào công đoạn chính này. Đây là cái cách mà 90% các tòa nhà cao tầng trên thế giới đang dùng, gọi tạm là vessel thoát xác, hay chiến thuật này còn được gọi là anh đi trước, kéo em theo. Để hạ một gã khổng lồ nặng hàng trăm tấn, người ta phải mời đến một gã đệ tử nhỏ con hơn nhưng vô cùng linh hoạt. Dân kỹ thuật gọi là cẩu Derrick hay là cẩu chân lê. Đầu tiên, chính cái cầu tháp khổng lồ đang đứng đó sẽ thực hiện nhiệm vụ cuối cùng của đời mình, tự nhấc các bộ phận của thằng em Derrick lên nóc nhà. Thằng em này thì bé thôi, nhìn nó lọt thỏm giữa cái sàn mái rộng thênh thang, nhưng nó lại là đao phủ sẽ trực tiếp tháo rời đại ca của mình. Khi gã Derrick được lắp đặt và bám chặt vào sàn bê tông cốt thép của tầng mái, cuộc đại phẫu bắt đầu. Công việc đầu tiên cũng là đau đầu nhất, chính là tháo các khối đối trọng. Bạn biết đấy, cầu tháp đứng vững được là nhờ những cục bê tông nặng hàng chục tấn treo lủng lẳng ở phía đuôi, gọi là đối trọng, để cân bằng với cánh tay dài ở phía trước. Nếu tháo không khéo, cái cầu sẽ mất trọng tâm và đổ sụp về phía trước ngay lập tức như một cái bập bênh bị mất một bên. Và thằng đệ Derrick này sẽ từ từ nhấc từng cục đối trọng này ra, đặt nhẹ nhàng xuống sàn mái. Lúc này, cái cầu tháp khổng lồ bắt đầu nhẹ mình, nhưng cũng trở nên mong manh hơn bao giờ hết trước những cơn gió lồng lộng ở trên cao. Sau khi đã tháo hết phần đối trọng, Derrick bắt đầu gặm đến cánh tay dài, gọi là tay cần hay là chip trong tiếng Anh. Cái cánh tay này thường dài vài chục mét, không thể hạ nguyên si xuống đất được vì sẽ vướng vào các tòa nhà xung quanh hoặc gây nguy hiểm cho người đi đường. Thế là người ta tháo nó ra từng đoạn, giống như tháo các khớp của một con robot Lego. Mỗi đoạn được hạ xuống, một cảm giác nhẹ nhõm lại hiện lên trên mặt của các kỹ sư. Tiếp theo là đến cabin điều khiển, nơi các bác tài cẩu ngồi mỗi ngày. Và cuối cùng là cái tháp đứng. Cứ thế, từng đốt thân của gã khổng lồ bị thằng em Eric nhấc ra và hạ xuống đất thông qua hệ thống dây tời và dòng dọc. Và rồi một ngày cái cầu tháp oai hùng biến mất, chỉ còn lại ông em Derrick nhỏ bé đứng cô đơn trên nóc nhà. Đến đây thì nhiều người sẽ nói rằng vẫn kẹt thêm một ông nữa trên nóc nhà, vẫn như cũ. Thì đây mới chính là đoạn thú vị và buồn cười nhất của quy trình này. Kỹ thuật xây dựng không bao giờ cho phép mình rơi vào ngõ cụt. Khi thằng em Derrick đã hoàn thành sứ mệnh tháo dỡ đại ca, người ta lại tiếp tục mang lên một ông em út siêu mini. Ông em này nhỏ đến mức có thể đẩy bằng tay hoặc chạy bằng điện nhẹ. Trông nó chẳng khác gì mấy cái máy tời mà người ta hay dùng để kéo vật liệu ở các công trình nhà dân. Và ông em út này sẽ lại xẻ thịt ông anh Derrick thành từng mảnh nhỏ xíu.
Và bạn đoán xem những mảnh nhỏ này sẽ đi đâu? Chúng sẽ không cần dây cáp hay dòng dọc lủng lẳng bên ngoài tòa nhà nữa. Chúng sẽ được các công nhân khênh vác hoặc dùng xe đẩy mini đưa vào thang máy chở hàng của tòa nhà. Cái thang máy mà sau này cư dân sẽ dùng để vận chuyển bàn ghế giường tủ. Thậm chí nếu các bộ phận vẫn còn hơi to, người ta lại tháo rời chúng thành từng mảnh, từng thanh rời và khênh bộ xuống cầu thang thoát hiểm. Thế là xong. Từ một cái cần cầu tháp cao vút, sau một vài hồi phân thân và truyền qua 3-4 đời từ cẩu lớn đến cẩu tí hon, toàn bộ thiết bị đã rút lui êm đẹp vào lòng tòa nhà và xuống mặt đất bằng con đường chính ngạch. Quy trình này nghe có vẻ rườm rà nhưng nó lại là cách an toàn nhất và kinh tế nhất. Nó giống như việc bạn dọn một cái tủ lớn ra khỏi phòng mình vậy. Đầu tiên là tháo cánh cửa, sau đó là tháo ngăn kéo, rồi tháo từng tấm ván. Cuối cùng chỉ còn lại nắm ốc vít ở trong tay, bạn có thể bỏ túi quần và là đi. Cái hay của các kỹ sư là họ tính toán sao cho các bộ phận của cái cầu nhỏ nhất phải vừa khít với kích thước của cửa thang máy hoặc độ rộng của chiếu nghỉ cầu thang bộ. Đây là một sự phối hợp nhịp nhàng giữa toán học, vật lý và cả sự khéo léo của những người thợ. Nhưng khoan đã, không phải lúc nào người ta cũng dùng cẩu phụ đâu. Có một loại cẩu tháp thông minh hơn, có khả năng tự leo lên và tự leo xuống. Nó có thể tự nuốt chửng mình. Nguyên tắc hoạt động của nó giống với cái anten có thể thu nhỏ lại rồi nhô cao hơn. Cái anten ở đài ngày xưa ấy. Nó cứ tháo từng đốt chân của mình cho đến khi cái bụng nó nằm sát mặt đất. Lúc này thì chiều cao của nó chỉ còn khoảng 10 mấy mét. Một chiếc xe cẩu bánh lốp bình thường chạy ngoài đường có thể dễ dàng vươn tới và nhấc nốt những gì còn lại mang đi. Ngoài ra, ở những nơi mà không gian quá chật hẹp hoặc tòa nhà có hình dáng kỳ quái không thể lắp đặt cẩu phụ, người ta còn chơi lớn bằng cách thuê trực thăng hạng nặng. Đây là cảnh tượng mà bạn chỉ thấy trong phim hành động của Mỹ mà thôi. Một con trực thăng khổng lồ với tiếng động cơ gầm rú sẽ đứng lơ lửng trên nóc tòa nhà, thả dây cáp xuống để câu từng bộ phận của cần cầu đi. Cách này thì nhanh, oách nhưng cực kỳ đắt và cực kỳ nguy hiểm vì luồng gió từ cánh quạt trực thăng có thể làm mọi thứ mất kiểm soát. Tuy nhiên dù cách nào đi nữa, mục tiêu cuối cùng vẫn là đưa đống sắt thép đó về mặt đất một cách nguyên vẹn và an toàn. Nói về kỹ thuật mãi rồi, bây giờ chúng ta hãy nói về cái chất thép của những con người làm công việc này. Hãy hình dung mình đang đứng trên một sàn bê tông chỉ rộng vài mét vuông ở độ cao khoảng 300 mét. Gió thổi ù ù bên tai đến mức không nghe thấy tiếng người bên cạnh nói gì. Và trước mặt bạn là những thanh thép nặng vài tấn đang đung đưa. Tháo dỡ cầu tháp không dành cho những người yếu tim và tất nhiên không dành cho những người sợ độ cao. Kẻ thù số 1 của họ chính là gió. Dưới mặt đất, gió cấp 4, cấp 5 chỉ đủ làm bay cây mũ. Nhưng trên đỉnh tòa nhà, nó có thể biến một tấm thép thành một cánh buồm khổng lồ kéo phăng cả người lẫn máy xuống bên dưới. Chính vì thế trước mỗi lần tháo dỡ, các chuyên gia khí tượng phải làm việc cật lực để dự báo chính xác từng giờ. Nếu gió vượt quá tốc độ cho phép, dù chỉ một chút, toàn bộ đội ngũ phải đứng hình ngay lập tức. Đã có những trường hợp đang tháo dở tay thì gió nổi lên và cái cần cẩu mất thăng bằng bắt đầu rung lắc dữ dội, khiến người ta chứng kiến bên dưới phải nín thở cầu nguyện. Sự cân bằng ở đây không chỉ về vật lý mà còn về tâm lý. Người thợ phải bình tĩnh đến mức tuyệt đối để vặn từng con ốc, điều khiển từng nhịp tời. Vì chỉ cần một cú giật mình, một cái chạm nhẹ tay làm rơi dụng cụ thôi là món đồ đó sẽ trở thành một viên đạn rơi tự do với tốc độ kinh hoàng xuống phía dưới. Sự cân bằng đối trọng đã nói ở phần đầu cũng là một bài toán sinh tử. Bạn có biết là khi tháo các khối đối trọng bê tông, người ta phải tháo theo một trình tự cực kỳ ngặt nghèo hay không? Không được tháo hết một lúc mà phải tháo xen kẽ với việc tháo các đốt của cánh tay cần để giữ cho cái bập bênh khổng lồ đó luôn ở trạng thái cân bằng. Nếu cái cẩu bị nghiêng quá 1 đến 2 độ, các khớp nối sẽ bị kẹt, bu lông bị uốn cong và không thể tháo ra được. Lúc đó tình hình sẽ trở nên cực kỳ bế tắc. Đó là lý do tại sao một quy trình tháo dỡ có thể kéo dài hàng tuần trời, dù nhìn qua có vẻ như chỉ vài bộ phận cần phải nhấc xuống. Và nếu bạn để ý, hầu hết các công đoạn tháo dỡ, đốt thân cẩu hoặc hạ các cấu kiện lớn xuống đất thường ít khi được bạn chứng kiến, bởi vì nó diễn ra vào đêm hoặc là rạng sáng. Vì không phải họ muốn làm bí mật đâu, đơn giản là vì lúc đó phố phường vắng lặng nhất. Những đêm không ngủ của các kỹ sư và công nhân chính là lúc gã khổng lồ sắt thép thực hiện chuyến hành trình cuối cùng của mình, đó là về kho bãi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Phải nói rằng mình cũng thắc mắc chuyện này và tự đi tìm hiểu và tự đi làm. Nếu thấy thú vị thì bạn hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong các video kế tiếp.